phương án C hay là bài trắc nghiệm dài nhân cách. Cá nhân tôi thấy tất cả chúng ta chủ đề của ghi dấu ngắn in dị các hình ảnh để ví dụ như bản thân các sản phẩm có nhiều quả cầu, do đó nên anh em cứ yên tâm. Nếu vào sản phẩm nào sáng tạo và thực sự hay, cờ su chắc chắn sẽ cần tìm về nó. Video hôm nay các bạn, chúng ta sẽ làm series in dị đặc biệt đáng sợ mang tên Vita Canin, và nghe là đến 2.0 và không để mất nhiều thời gian ngoài cảnh nữa. Hãy bắt đầu với